面对众多的竞争者，经过一番苦战后，发现众人决定先联手制服斗圣残骸，而萧逸率人前来声援，让天妖皇族暂时退去，顿时陷入危机之中。Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm bây giờ đã ở bên trong một gian phòng rộng lớn để bắt đầu quá trình trị thương. Nhìn Thanh Lân trước mắt đang ngâm mình trong một cái hồ nước chứa đầy dược liệu, Tiêu Viêm ánh mắt khẽ hiện lên một chút dịu dàng. Bất ngờ, anh ấy nhìn thấy sau lưng Thanh Lân có hình xăm cửu đầu mãng xà thì không khỏi giật mình vì vẻ mặt hung ác của nó. Tuy nhiên, anh ấy cũng không biết thứ này là gì. Vì vậy, chuyện bây giờ vẫn là giải trừ đế mãng thực tâm độc cho Thanh Lân. Bởi thế rất nhanh, Tiêu Viêm đã mang giọt huyết sắc của con tiểu thú mình xin được bỏ vào hồ. Sau đó, theo bàn tay vận chuyển, anh ấy bắt đầu luyện hóa đám dược liệu kia và giúp Thanh Lân tiến hành hấp thu dược liệu tiêu trừ độc tố. Quá trình đó diễn ra với thời gian rất lâu, thế nhưng trong lúc đó, Tiêu Viêm vẫn thủy chung ở bên trong mật thất, cố gắng giúp đỡ Thanh Lân. Trong lúc ấy, Tiêu Viêm vẫn không ngừng hướng ánh mắt về phía hình xăm cửu đầu mãng xà kia mà trong mắt không khỏi có chút nghi hoặc. Trải qua thời gian, độc tố của Thanh Lân rốt cuộc cũng sắp được tiêu trừ. Bỗng nhiên, Tiêu Viêm có cảm giác năng lượng trong hồ có chút bất thường. Thế nhưng, chưa kịp để Tiêu Viêm cảm ứng thì đột nhiên, từ trong dòng nước xuất hiện một làn khói xanh quỷ dị bao trùm nơi này. Từ bên trong đó, chính con mãng xà khổng lồ với vẻ mặt dữ tợn đã liền hiện ra. Ngay sau đó gầm lên, bọn nó liền lao thẳng về phía Tiêu Viêm công kích. Thấy thế, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức thi triển Tam Thiên Lôi Động, mau chóng tránh né khỏi những cái đầu khổng lồ đang ầm ầm lao tới. Cứ như vậy, thân hình Tiêu Viêm chỉ trong thoáng chốc đã đảo qua đảo lại với một tốc độ vô cùng kinh người, tránh né đám mãng xà kia. Thế nhưng, chính con mãng xà lại công kích cực kỳ quyết liệt. Tới đây, Tiêu Viêm không nhân nhượng nữa, trong tay anh ấy hỏa diễm xuất hiện. Sau đó, gầm lên một tiếng, Tiêu Viêm liền gọi con tử long của mình ra. Trên miệng quát lớn, anh ấy liền điều khiển tử long phóng về phía cửu đầu mãng xà. Cứ thế, tử long gầm lên một tiếng thét chói tai, nó cùng mãng xà va chạm tạo nên một trận rung động mãnh liệt. Nhất thời, cả tinh vận các cũng bị lay chuyển, khiến mọi người không khỏi kinh ngạc. Còn trong gian mật thất, sau một đòn kia, chính con mãng xà mới từ từ thu lại. Cuối cùng, màu xanh quỷ dị cũng biến mất, tất cả dung nhập lại vào cơ thể Thanh Lân. Tới đây, Thanh Lân mới tỉnh táo lại. Thấy thế, Tiêu Viêm liền chạy tới hỏi: Thanh Lân, muội không sao chứ? Vừa nãy đã xảy ra chuyện gì? Thứ kia là... Nghe vậy, Thanh Lân có chút chần chừ đáp: Đó là linh hồn của viễn cổ thiên xà. Không đúng, ta nhớ rõ trên cổ thư cũng không đề cập tới việc viễn cổ thiên xà có 9 đầu. Ta cũng không biết, khi xưa ta lạc vào hang động chứa đầy hài cốt của viễn cổ thiên xà, khi ta sử dụng bích xà tam hoa đồng thì một đạo linh hồn dung nhập. Thứ này rất khó thuần phục, chỉ khi thực lực của ta tăng lên, ta mới có thể dần áp chế nó. Ngươi từng nói bích xà tam hoa đồng không có khả năng khống chế ma thú có huyết mạch từ thời viễn cổ hay sao? Viễn cổ thiên xà này chỉ còn lại linh hồn mà thôi. Hơn nữa, nó cũng muốn ở cùng với ta, nếu không, ta sao có thể khống chế được? Theo ta biết, thời viễn cổ có hai loại ma thú là viễn cổ thiên xà và thôn thiên mãng. Cửu U Điện Minh Mãng bây giờ cũng chỉ là hậu duệ của bọn chúng mà thôi. Nghe đến đây, Tiêu Viêm không khỏi nhớ đến Thải Lân, bản thể của nàng cũng là thôn thiên mãng. Trầm tư giây lát, anh ấy lại nhìn Thanh Lân hỏi: Độc tố trong cơ thể muội đã được giải quyết rồi chứ? Đúng vậy, hơn nữa ta cũng đạt tới nhất tinh đấu tôn rồi. Nếu thi triển bích xà tam hoa đồng thực lực có thể so với tứ tinh đấu tôn của ma thú loại rắn. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu. Sau đó, anh ấy liền dẫn Thanh Lân đi ra bên ngoài. Không lâu sau, ở tại đại điện của Tinh Vận Các, khi Tiêu Viêm vừa tới thì cũng là lúc Dược Lão bắt đầu quá trình hấp thu hồn anh quả. Giờ khắc đó, theo ánh mắt của Tiêu Viêm và Phong Tôn Giả nhìn ra xa, Dược Lão thân hình vẫn đang lơ lửng trên không trung. Lúc này, ông đang hấp thu dược lực từ hồn anh quả một cách chậm rãi. Nhất thời, một luồng kinh lực xung quanh cũng liền tỏa ra. Không lâu sau, quá trình đó rốt cuộc cũng thành công. Rất nhanh, khi Dược Lão vừa mở hai mắt, thì ở phía xa, Tiêu Viêm cùng Phong Tôn Giả cũng đi tới. Nhìn lão sư, Tiêu Viêm hỏi: Lão sư, căn nguyên hồn lực đã được khôi phục chưa? Dược hiệu của kim phẩm hồn anh quả rất mạnh, căn nguyên hồn lực của ta đã khôi phục đến mức cao nhất. Việc luyện chế thân thể cho người, hắn có thể tiến hành rồi chứ? Người có đủ nguyên liệu luyện chế rồi sao? Đúng vậy, mấy năm nay, đệ tử đã tìm được đủ những loại dược liệu cần thiết. Lời Tiêu Viêm vừa dứt, anh ấy cũng lập tức lấy ra đan dược bát phẩm mà mình luyện chế lúc trước và đưa cho Dược Lão xem. Thế vậy, Dược Lão cười nhẹ nói: Tiểu tử tốt lắm, mấy năm nay việc luyện dược cũng có tiến bộ rồi. Lão già này, người cứ yên tâm đi, khi Tiêu Viêm lấy chức quán quân của đan hội thì còn trẻ hơn ngươi năm đó vài tuổi. Lời Phong Tôn Giả vừa dứt, Tiêu Viêm lại lấy thêm sinh cốt dung huyết đan và tinh huyết thiên yêu hoàng cùng một bộ hài cốt của đấu tôn đỉnh phong. Nhìn những thứ này, Dược Lão kinh ngạc vô cùng. Còn Phong Tôn Giả, ông lại đột nhiên cười lớn nói: Nếu là hài cốt thì ở chỗ ta có một bộ hài cốt của tứ tinh đấu tôn. Dứt lời, ông liền mang một bộ hài cốt đưa ra bên ngoài. Xong xuôi, ông nhìn Dược Lão hỏi: Ba loại tài liệu này đều là những tài liệu tốt nhất để luyện chế, hắn có thể làm cho Dược Trần khôi phục lại thực đỉnh phong trước kia, nhưng không biết liệu có thể đột phá đấu tôn, đạt đến cấp bậc đấu thánh không?
Nghe vậy, Dược lão lắc đầu, điều này cũng bởi đấu tôn và đấu thánh là khoảng cách một trời một vực, rất khó có thể san lấp. Tới đây, Phong tôn giả lại nói tiếp, nếu đã đủ tài liệu, vậy ngày mai bắt đầu động thủ, khi ngươi khôi phục lại thực lực lúc đỉnh phong thì Tinh Vận Các mới không lo sợ hồn điện đến gây sự. Nghe vậy, Tiêu Viêm cùng Dược lão đều gật đầu, ánh mắt khẽ nhìn về phía xa xăm, vẻ trầm tư hiện lên trong đôi mắt. Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm đã ở bên trong gian mật thất. Rất nhanh, anh ấy đã liền lấy ra cái xương sườn đấu thánh cầm trên tay. Nhìn những ký tự kỳ bí trên khối xương sườn kia, Tiêu Viêm nhìn kỹ lại nhưng vẫn không hiểu đó là thứ gì. Một lúc sau, anh ấy mới phát hiện bên ngoài của nó có phong ấn. Tới đây, không chậm trễ, hỏa diễm trên tay Tiêu Viêm lập tức bạo xuất. Ngay sau đó, anh ấy bắt đầu thiêu đốt cái xương sườn kia. Tuy nhiên, thứ kia lại không dễ dàng thiêu đốt chút nào. Cũng bởi vậy, quá trình Tiêu Viêm tinh luyện nó mất rất nhiều sức lực. Và rốt cuộc sau một hồi, Tiêu Viêm cũng thành công. Trải qua quá trình tinh luyện, cái xương sườn kia đã hóa thành một đoàn chất lỏng màu vàng kim. Nhìn nó, Tiêu Viêm có chút nghi hoặc, bàn tay khẽ động, anh ấy liền hướng về phía đoàn chất lỏng đang lơ lửng kia và chạm vào nó. Thế nhưng, vừa khi Tiêu Viêm chạm vào thứ kia, anh ấy đột nhiên giật mình phát hiện đoàn chất lỏng này đang dung nhập vào cơ thể mình. Dần dần, nó chạy khắp cơ thể, thậm chí còn lan cả lên cổ Tiêu Viêm, tạo nên một lớp da màu vàng bên ngoài cơ thể, làm anh ấy có chút đau đớn. Lúc này, Tiêu Viêm có cảm giác đau đớn, anh ấy gầm lên từng tiếng thét chói tai. Nhất thời, anh ấy không tự chủ được mà vùng vẫy dữ dội. Đồng thời vào lúc đó, linh hồn cũng phải chịu sự chấn động mãnh liệt, tầm mắt hắn dần trở nên mơ hồ, đến khi phục hồi tinh thần lại thì mới phát hiện bản thân đã xuất hiện trong một không gian kỳ dị. Nhìn nó, ánh mắt Tiêu Viêm quan sát xung quanh rồi dừng ở vị trí trong không gian hư vô. Tại đó, có một thân ảnh cực kỳ bình thường đang đứng chắp tay. Nhìn thân ảnh đó, Tiêu Viêm thầm nghĩ, người này có lẽ chính là vị đấu thánh trong di tích kia, chủ nhân chân chính của Đại Thiên Tạo Hóa Trưởng. Phía xa, bất chợt, nhìn Tiêu Viêm, thanh âm của người này vang lên trong không gian, nói: Đại Thiên Tạo Hóa Trưởng, đấu kỹ thiên giai cấp thấp, do bổn tọa dùng công sức cả đời dung hợp rất nhiều loại đấu kỹ mà sáng chế ra. Bộ trưởng pháp này chú trọng đến từ tạo hóa, lấy trưởng phá thiên, lấy lực đánh vỡ vạn vật, có thể tìm được bí mật bổn tọa giấu bên trong hài cốt, coi như là người có duyên. Chính vì vậy nên ngươi mới bị Kim Linh Tiên rèn luyện bàn tay. Nhớ kỹ, Đại Thiên Tạo Hóa Trưởng phải sử dụng bàn tay đã bị rèn luyện mới có thể thi triển thành công, nếu không chắc chắn sẽ bị phản phệ. Nghe được lời này, Tiêu Viêm ngẩn ra, thế nhưng thân ảnh kia vẫn chưa dừng lại. Vừa hành động, ông vừa tạo ra một thân ảnh có lộ tuyến kinh mạch trong suốt hiện ra. Nhìn nó, Tiêu Viêm liền hiểu cách vận hành kinh mạch một cách dễ dàng. Nhìn một màn này, trong mắt anh tràn ngập sự sợ hãi lẫn vui mừng, vội vàng chú tâm ghi nhớ lộ tuyến vận hành năng lượng đó. Bất chợt bù một tiếng, thân ảnh kia thi triển ra Đại Thiên Tạo Hóa Trưởng đánh ra. Một chưởng này ẩn chứa năng lượng thật đáng sợ, giống như gió bão vừa quét qua, một vòng xoáy ánh sáng màu đen hình thành dưới chưởng của đạo nhân ảnh đó. Vòng xoáy hình thành rồi khuếch tán ra nhanh như chớp, khiến không gian xung quanh sụp đổ trong nháy mắt. Nhìn vòng xoáy màu đen khuếch tán, Tiêu Viêm cũng phải hít sâu một hơi. Còn người kia, sau khi đánh ra một chưởng, thanh âm của ông vang lên nói: Tạo Hóa Thánh Giả, nhớ kỹ, đây là tên bổn tọa. Lời ông vừa dứt, đạo thân ảnh kia lại càng lúc càng mờ nhạt, cuối cùng biến mất hoàn toàn. Tiêu Viêm cũng trở lại căn phòng trống, mang theo vẻ ngơ ngác cùng kinh ngạc. Liệu rằng tập 141 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!